Chúng tôi muốn mang lại một bản tin đặc biệt, mới nhất và hầu như chưa hề nghe đến trong cộng đồng người Việt hải ngoại. Ông Joseph Biden đã giành đủ số phiếu đại cử tri đoàn sau khi các tiểu bang chính thức xác nhận chiến thắng của ông để trở thành tổng thống thứ 46 của Hoa Kỳ. Cái gì? Ôi, Mình sống mà. từ từ, mấy cái tin dịch này Michael Trần, bé Tí lại Trần Nhật Phong chưa có confirm, mình không có nói là Biden thắng được. Với lại nghe nói là có gian lận bầu cử quy mô lớn của cái bên dân chủ đó, cho nên là mình không có nói gì đâu. Với luật sư Rudy Giuliani vẫn còn đang trổ tài pháp lý múa lửa nữa, cho nên không có nói này được, không có nói được. Ê chết, anh có biết gì thêm về mấy cái vụ kiện này để mà hầu khán giả không? Không có nói được, nhưng mà anh biết tại vì Trump và đoàn luật sư hùng hậu của ông đã đệ đơn 56 đơn kiện lớn nhỏ khác nhau, từ tòa án làng cho tới tối cao pháp viện. Thế nhưng trong 56 vụ kiện đó thì hết 46 vụ đã bị từ chối rồi. Trump giống như là một người đánh bài khi Tết đến vậy á, kiếm chút đỉnh tiền để mà ăn bánh tét nhưng mà thua 40 mấy ván mà vẫn tiếp tục đánh. Vậy thử hỏi quý vị, đó có phải là một người cố chấp hay không, hay là muốn gọi anh ta là thần bài? Ok, thần bài, đánh tiếp đi, chắc là anh thắng hoài anh mệt lắm. Thế nhưng mà em lướt mấy trang Facebook như Người Việt Houston hay là các YouTuber mà thế hệ cha mẹ mình hay xem đó anh, thì có vẻ như là có một đống chứng cứ với bằng chứng cho thấy là Biden đâu có thắng cách hợp pháp đâu. Anh có chắc là các vị thẩm phán này biết gì về luật lệ Mỹ không? Em thấy ông Michael Tran gì đó đâu có bằng cấp gì đâu mà thấy có vẻ rất là uyên bác với việc này. Thì việc tới cái mức này thì chúng ta nên tự hỏi là ai đáng tin hơn, những người thẩm phán đã có nhiều năm phân định sai trái ở một đất nước tôn trọng luật pháp như Mỹ, hay là các thánh phán trên Facebook hàng ngày trụ trì các phiên tòa part time trên Facebook và đưa ra hết bằng chứng cắt ghép này tới bằng chứng thủ công khác. Và mọi người để ý cái bằng chứng mà họ đưa ra cho gian lận bầu cử, không có cái hình ảnh video nào mà nó full HD, cứ mờ mờ ảo ảo, không có cái gì là rõ ràng. Đó chính là lý do vì sao gần 50 vụ kiện của tổng thống Donald Trump đã bị từ chối, tại vì không có chứng cứ rõ ràng. Thưa quý vị, chứng cứ đáng lẽ cho thấy có gian lận đã bị vô hiệu hóa trong các tòa án, kể cả với những vị chánh án được Trump bổ nhiệm. Tổng thống Trump từng khoe nhiều lần rằng ông là người đã bổ nhiệm số thẩm phán bảo thủ cao nhất trong lịch sử Mỹ. Nhưng dù vậy, trong cuộc đấu này, các vị thẩm phán mà trước đây trung thành với triết lý bảo thủ trong những vụ án khác cũng không thể xử phần lợi cho Trump, vì họ biết những vụ kiện phi lý trên có khả năng chà đạp lên nền dân chủ 300 năm của nước Mỹ, đặc biệt khi những đơn kiện này không có bằng chứng hay lập luận thuyết phục. Không cần biết nếu những screenshot hay hình ảnh mờ ảo đó đã thuyết phục những người theo Trump trên mạng xã hội. Và ngoài những thánh phán trên Facebook, chúng ta còn có thể tìm được những nhà toán học part-time trên Facebook luôn. Họ luôn miệng nói rằng chiến thắng của Biden là một điều không thể trên phương diện toán học và con số, tại vì số phiếu của Biden còn nhiều hơn cả Obama nữa. Vậy thì cô giáo toán Cookie có bài giải này cho những người này không? Thế nhưng luận điểm này á, ngoài việc nghe xong em thấy có cảm giác hơi xấu hổ dùng cho ngài Trump, thì quá dễ dàng để giải mã. Có hai lời giải thích ở đây. Thứ nhất, kể từ năm 2008, số lượng người Mỹ tăng cao và số người lớn đủ điều kiện đi bầu tăng 25 triệu người nếu so với năm Obama thắng cử. Việc Trump thắng nhiều phiếu hơn bất kỳ người đương nhiệm nào cũng không có gì bất ngờ nếu đề cập đến việc tăng trưởng dân số. Lý do thứ hai là chính Trump. Trump là một nhân vật gây chia rẽ tột độ giữa đảng Cộng hòa và người Dân chủ. Vào năm 2016, nhiều người Mỹ cảm thấy không mặn mà gì giữa Clinton và Trump. Thế nhưng sau 4 năm, rất ít người còn giữ cảm tưởng đó vì họ thấy điều gì đã xảy ra với đất nước và họ đã quyết định có nên đi tiếp với con đường này hay không. Và việc đó đã giúp phá kỷ lục số bầu. Và sau đây là những thông tin về các vụ kiện của Tổng thống Trump. Ngày 5 tháng 12 mới đây, Trump đã thua 6 vụ kiện tại 6 tiểu bang khác nhau ở trên một ngày thứ 6. 666, tôi không phải là người mê tín nhưng mà tôi cũng thấy hơi lạnh sống lưng, thưa quý vị. Và còn thứ hai, tuần trước nữa thì các quan chức bầu cử tại Georgia đã một lần nữa nha, tức là lần thứ 3 rồi, công nhận kết quả bầu cử cho Biden tại tiểu bang này. Và cách đây cũng một tuần thôi, tại Wisconsin, Trump đã rút hầu bao ra 3 triệu đô để chi cho một cuộc kiểm phiếu, chỉ để nhận lại một kết quả rất đắng hơn cà phê chia bỏ đường, đó chính là lòi thêm nhiều phiếu cho Biden.
Nhưng khoan, 30 chưa phải Tết nha anh. Bao nhiêu đơn kiện bị vất ở các tòa án làng cũng không bằng một đơn kiện tại tối cao pháp viện nha. 3 vị thẩm phán mà Trump bổ nhiệm chắc chắn sẽ đem đến chiến thắng cho ông đó. Texas làm đơn xin được nộp đơn kiện, tức là họ file a bill of complaint. 4 tiểu bang, trong đó xin lệnh ngăn không cho đại cử tri của 4 tiểu bang đó họp vào thứ Hai, ngày 14 tháng 12 để chính thức bầu tổng thống. 16 tiểu bang khác cùng tham gia và cả Trump cũng đã đặt cược vào đơn kiện thần thánh này. Thì 30 chưa phải Tết nhưng mà mùng 1 thì nó Tết thiệt rồi. Tại vì ngày 11 tháng 12, tối cao pháp viện đã phản hồi những lời cầu khẩn của Trump, đó chính là từ chối những đơn kiện của ông ta. Và kể cả 3 vị thẩm phán mà chính Trump bổ nhiệm cũng đã từ chối với giải thích rằng Texas không có giải thích được lý do pháp lý tại sao họ lại xen vào chuyện bầu cử của những bang khác. Ủa sao trước giờ Texas không có ai đụng tới Texas mà bây giờ thì Texas lo chuyện bao động dữ vậy? I guess you can mess with Texas after all. Yeah. Hai thẩm phán Thomas và Alito, hai ông cho rằng lẽ ra tối cao pháp viện nên chấp thuận cái motion cho phép nộp cái bill of complaint, nhưng rồi sau đó vẫn sẽ bác bỏ yêu cầu ra lệnh ngăn các đại cử tri của 4 tiểu bang kia bầu cho Biden. Nói để dễ hiểu hơn, nếu hàng xóm các bạn đang ly hôn và chửi bới om sòm, bạn không có quyền kiện họ để thay đổi cách thức họ tiến đến ly hôn chỉ vì bạn không thích cách đó. Cái khác nhau giữa 7 thẩm phán kia và hai thẩm phán Alito và Thomas là giữa một, không cho nộp đơn, và hai, yes cho nộp, nhưng rồi sẽ bác bỏ ngay lập tức. Phán quyết của tối cao pháp viện đã theo lý luận thứ nhất. Và đó cũng là tất cả những thông tin mà chúng tôi muốn đưa tới quý vị về các cuộc kiện cáo của Tổng thống Trump lên tới tối cao pháp viện. Và bây giờ chúng ta có thể tin tưởng vào hai bên. Một là tin tưởng vào các thẩm phán và tin tưởng vào hệ thống dân chủ tại Mỹ. Hai là chúng ta tin vào các thánh phán, những nhà toán học online luôn đòi miệng lật ngược kết quả bầu cử. Thì chính bạn sẽ là người quyết định. Tin ai đây? Và nếu thấy video này hay và bổ ích, đừng quên share và subscribe. Và quan trọng hơn là đừng ngại nói về những điều khó nói, bởi vì không nói thì không biết. Và xin hẹn gặp lại các bạn trong những kênh kỳ sau.